Brandon Biggs tiên tri mới nhất 2025 phú sĩ phun trào, nước Mỹ gục ngã, Đảng Cộng sản Trung Quốc thôn tính Đài Loan. Vào ngày 4 tháng 6 năm 2025, nhà tiên tri người Mỹ Brandon Biggs đã khiến thế giới rúng động khi công bố một lời dự báo đáng sợ, một thảm họa toàn cầu đang tiến đến rất gần. Và dường như sự phun trào dữ dội gần đây của núi lửa Etna tại Ý đã bắt đầu cho thấy dấu hiệu xác thực những điều ông từng tiên liệu. Những hình ảnh ghi lại hiện trường cho thấy khách du lịch hoảng hốt tháo chạy trong hỗn loạn. Brandon khẳng định đây chỉ mới là bước mở màn của một chuỗi tai ương kinh hoàng. Trong trạng thái cận ngưỡng, một trạng thái siêu thức đặc biệt, ông đã nhìn thấy những viễn cảnh vượt xa trí tưởng tượng. Từ núi lửa phun trào, động đất, chiến tranh cho đến sự xuất hiện của một loại vũ khí chưa từng có và cả biến cố xoay quanh vận mệnh Đài Loan. Chào mừng quý vị đã đến với Ngẫm Media. Trước khi bắt đầu hành trình khám phá đầy kịch tính, nếu quý vị yêu thích chương trình của chúng tôi, đừng ngần ngại đăng ký kênh và tặng một like cho video này nhé. Brandon Biggs vốn là một mục sư tại bang Oklahoma. Ông từng làm cả thế giới sửng sốt khi dự đoán đúng chi tiết vụ ám sát hụt nhắm vào cựu Tổng thống Donald Trump. Và giờ đây, ông lại tiếp tục đưa ra những khải thị mới về một biến động mang tầm vóc toàn cầu. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu 4 điểm nhấn chính từ lời tiên tri của ông. 1. Bí mật đằng sau loại vũ khí mới sắp xuất hiện. 2. Hình ảnh rợn người về việc Đài Loan bị xâm chiếm. 3. Vụ phun trào hủy diệt của núi Phú Sĩ ở Nhật Bản. Và cuối cùng là chuỗi thiên tai lan rộng khắp thế giới, bao gồm núi lửa và động đất. Thiên tượng đang chuyển động nhanh đến mức đáng kinh ngạc, dù đôi khi Brandon không chỉ rõ thời điểm xảy ra các biến cố, nhưng một khi chúng thực sự diễn ra, e rằng chúng ta sẽ không còn kịp chuẩn bị. Vậy nên đừng quên bật chuông thông báo, chúng tôi sẽ mang đến những tiết lộ gây chấn động. Công nghệ ngày tận thế vượt qua cả bom hạt nhân. Điểm dừng đầu tiên, lời tiên tri rùng rợn về một loại vũ khí chưa từng được con người biết đến. Câu chuyện bắt đầu vào năm 2023, khi Brandon đang cầu nguyện một mình trong ngôi nhà ở Oklahoma. Trong trạng thái xuất thần, mồ hôi vã ra như tắm, tim đập dồn dập, ông nhìn thấy một cảnh tượng khiến người ta chết lặng. Một đám mây hình nấm khổng lồ bùng lên, ngọn lửa gào thét, làn sóng nhiệt quét qua như thể bầu trời bốc cháy. Trong cơn hoảng loạn, Brandon bật thốt: "Lạy Chúa, đây là gì vậy? Có phải là bom hạt nhân không?" Giọng nói của Thượng Đế vang lên xuyên qua màn đen đặc quánh. "Không, Brandon, đây không phải là bom hạt nhân, đây là vũ khí mà họ sắp dùng tới." Vẫn trong thị kiến ấy, ông nhìn thấy mình đang đứng giữa tàn tích gần Warsaw, Ba Lan. Nhiệt độ thiêu đốt khiến mọi vật trở nên méo mó. Một vụ nổ khủng khiếp quét sạch phạm vi 50 dặm, ánh sáng như mặt trời rơi xuống trần gian và sóng nhiệt tựa như địa ngục vừa mới mở cửa. Cơ thể con người tan biến trong tro bụi ngay lập tức, thậm chí không kịp kêu lên một tiếng. Điều quái lạ là xe cộ vẫn bóng loáng, nhà cửa đứng yên, chỉ có khung cửa sổ kim loại phản chiếu ánh lửa đỏ rực. Tim Brandon đập như muốn nổ tung. Ông thì thầm: "Chuyện gì đang xảy ra vậy? Rốt cuộc họ đang âm mưu điều gì?" Thượng Đế trả lời: "Thứ họ khao khát là đất đai. Bom hạt nhân sẽ thiêu rụi mọi thứ, nhưng loại vũ khí này dù cũng chết chóc như vậy, lại có thể giữ nguyên vùng đất, và họ sẽ sớm dùng đến nó." Brandon kể rằng họ sẽ sử dụng một loại vũ khí chưa từng xuất hiện, sức mạnh ngang ngửa bom nguyên tử nhưng không tàn phá cơ sở hạ tầng. Tại sao họ lại chưa dùng ngay bây giờ? Lý do là nếu khai triển lúc này, gió sẽ phản luồng, mang chính năng lượng giết chóc đó trở lại tiêu diệt họ. Họ hiểu rõ điều này nên đang chờ thời điểm lý tưởng để dùng nó theo cách chiến thuật nhất. Đây là một loại vũ khí mới, trông như vũ khí hạt nhân nhưng không phải, và sẽ sớm xuất hiện trên chiến trường. Brandon không chỉ đích danh họ là ai, nhưng dựa trên các lời tiên tri trước, có thể suy đoán rằng ông đang nhắc đến các thế lực bóng tối, những kẻ đại diện cho Sa-tăng dưới trần gian, như chính phủ ngầm hoặc các chính phủ bị thế lực đó thao túng. Còn tin hay không tùy bạn. Nếu một loại vũ khí vượt ngoài trí tưởng tượng thật sự được kích hoạt, hậu quả sẽ khủng khiếp đến mức nào? Điều đó có lẽ ai cũng có thể mường tượng ra, phải không? Nhưng liệu một vũ khí như vậy có đang âm thầm ẩn náu đâu đó, chỉ chờ khoảnh khắc khai hỏa? Chúng ta không thể biết chắc. Tuy nhiên, nếu từ bây giờ những người theo Cơ Đốc giáo cùng nhau cầu nguyện để hóa giải nó,
và những tín đồ các tôn giáo khác dùng chính niệm thanh tẩy tà ác ấy, thì hy vọng vẫn còn. Có thể chính hành động đó sẽ xoay chuyển tình thế, khiến cảnh tượng địa ngục và Blandon từng chứng kiến trong cõi âm giới không bao giờ trở thành hiện thực, bởi những gì ông thấy chỉ là kết quả của những sắp đặt từ quá khứ. Còn hiện thực luôn được viết lại từ tâm niệm hiện tại của con người. Tất cả đều là thử thách để thần tính trong mỗi chúng ta được đánh thức, và mọi biến cố đều tồn tại vì khoảnh khắc thức tỉnh hôm nay. Tiếng gầm ngày tận thế của núi Phú Sĩ. Trong hành trình cõi linh giới, điểm dừng chân thứ hai của Blandon là nước Nhật, nơi anh tận mắt chứng kiến một trong những cảnh tượng gây sốc nhất. Núi Phú Sĩ bùng nổ dữ dội, mang theo sức hủy diệt khủng khiếp. Ngày 4 tháng 6 năm 2025, Blandon đứng trong vùng giao thoa giữa các chiều không gian. Gió lạnh lướt qua làn da anh. Phía trước là đỉnh núi Phú Sĩ thiêng liêng, phủ tuyết trắng lấp lánh như tranh thủy mặc. Bỗng bầu trời sầm lại, mặt đất rung chuyển như sắp nứt toác. Một tiếng nổ long trời lở đất vang lên, đỉnh núi bị xé toạc, tuyết tan thành hư vô. Dòng dung nham đỏ rực tuôn trào như dòng nước nóng cuộn chảy, cuốn phăng ruộng đồng, nuốt chửng làng mạc. Blandon như hóa thân vào cảnh tượng, chứng kiến dòng dung nham cuồn cuộn, cho bụi bốc cao che phủ bầu trời, lan xa đến tận Tokyo. Cả thành phố hoảng loạn, người dân chen chúc nhau tháo chạy. Ông nói đây không phải là một vụ nổ thông thường, mà là toàn bộ đỉnh núi vỡ tung. Âm thanh dữ dội đến nghẹt thở, mặt đất rung lắc như tiếng gầm của chính trái đất. Blandon bay qua Tokyo trong cõi lâm giới, nơi tro bụi dày đặc che lấp cả ánh dương, nhấn chìm thành phố vào ban đêm đầy sợ hãi. Ông hỏi Thượng Đế, khi nào chuyện này sẽ xảy ra? Nhưng câu trả lời chỉ là rất sớm thôi, Blandon, hãy tỉnh thức. Khả năng núi Phú Sĩ bùng nổ như thế liệu có thực? Theo các nhà khoa học, đó là điều hoàn toàn có thể xảy ra. Lần cuối nó phun trào vào năm 1707, một sự kiện từng khiến nước Nhật rung động. Giờ đây, tần suất động đất tăng cao, áp lực trong lòng đất tích tụ. Các chuyên gia cảnh báo, nguy cơ núi lửa hoạt động đang tăng mạnh. Cộng hưởng với những dự báo trước đây và phân tích của nhà nghiên cứu địa chất người Canada, Brent Dmytryuk, ông viết trên nền tảng mạng xã hội rằng một trận động đất cấp 10 có thể xảy ra. Nếu kèm theo vụ phun trào, nó có thể kích hoạt sự dịch chuyển địa tầng. Và nếu núi Phú Sĩ thật sự bùng nổ, hậu quả có thể kéo theo cả sóng thần, thậm chí làm thay đổi hoàn toàn hình dạng địa lý Nhật Bản. Liệu núi Phú Sĩ sẽ thực sự gào thét trong tương lai gần, xóa sạch trật tự cũ và viết lại vận mệnh Nhật Bản? Và nếu ngày ấy thật sự đến, bạn đã sẵn sàng chưa? Địa chất rung chuyển, biến động khủng khiếp của lòng đất. Và điều Blandon thấy chưa dừng ở đó. Trong điểm dừng chân thứ 3 của thành trì cõi linh giới, thế giới bước vào một đại biến địa chất chưa từng có. Núi lửa và động đất sẽ cùng nhau tái định hình địa cầu. Tối hôm ấy, ngày 4 tháng 6, Blandon đứng trên ranh giới mỏng manh giữa các chiều không gian. Dưới chân anh, mặt đất rung lên như muốn vỡ. Ngoài khơi, đại dương sôi trào, một khe nứt khổng lồ, rộng cả dặm, trồi lên từ đáy biển, phun trào dung nham đỏ rực như những con rồng lửa bay vút lên trời. Lửa bốc cao, biển cả gào thét. Blandon nói, vành đai lửa Thái Bình Dương sẽ bùng lên từ Alaska, Canada, Nhật Bản, Ý cho đến Hawaii. Các núi lửa lần lượt thức giấc, mặt đất bị vặn xoắn, vết nứt chia cắt thành phố, cuốn sập cả những công trình kiên cố nhất. Blandon đặc biệt lưu ý đến 2 điểm nóng địa chất, Yellowstone và Yosemite, những công viên quốc gia nổi tiếng nhưng cũng tiềm ẩn hiểm họa. Theo ông, một vụ phun trào quy mô lớn đang cận kề. Khi nó xảy ra, tro bụi núi lửa sẽ không chỉ lan rộng mà còn phủ kín toàn bộ nước Mỹ, kéo dài từ bang Louisiana đến tận Canada. Đáng sợ hơn, vùng phía đông sẽ bị bao trùm bởi một lớp chất đặc, sền sệt màu xám, giống như thạch đang nuốt chửng mặt đất. Blandon tin rằng vụ phun trào gần đây của núi Etna tại Ý chính là tín hiệu khẳng định những lời cảnh báo của ông không phải là viễn tưởng. Đồng thời, nhà địa chất học người Canada, Brent Dmytryuk, cũng lên tiếng cảnh báo các hoạt động địa chấn và núi lửa đang có xu hướng mạnh dần lên, có thể gây ra sự trôi sụt và dịch chuyển của các mảng địa tầng. Xét từ góc độ khoa học, vành đai lửa Thái Bình Dương là nơi hoạt động địa chất dữ dội nhất trên hành tinh. Khi các mảng kiến tạo va chạm,
không chỉ động đất và núi lửa xuất hiện, mà sự thay đổi địa hình như đường bờ biển bị đẩy lùi hay đảo mới hình thành là hoàn toàn có thể xảy ra. Vậy, liệu loạt biến động này có thực sự xảy ra vào năm 2025 hoặc trong tương lai gần năm 2026? Nhà tiên tri Parker từ Anh Quốc cảnh báo rằng nếu nhân loại không tỉnh thức về mặt tâm linh trong năm 2026 thì cơ hội bước vào kỷ nguyên hoàng kim sẽ vụt mất. Nhường chỗ cho một thời kỳ đen tối u ám, đã đến lúc con người cần nghiêm túc suy nghĩ về vận mệnh của chính mình. Hành trình đi qua cõi linh giới của chúng ta giờ chỉ còn lại 1/4 chặng đường. Nếu những gì bạn vừa nghe khiến tâm trí bạn lay động, đừng quên nhấn theo dõi và bật chuông thông báo, vì vẫn còn nhiều sự thật rúng động đang chờ được hé lộ ở phía trước. Và điểm dừng chân cuối cùng của hành trình hôm nay là một lời tiên tri địa chính trị khiến người ta không khỏi lạnh gáy: số phận của Đài Loan. Vạch chân khủng hoảng và âm mưu ở Đài Loan. Ngày 4 tháng 6, Brandon thấy mình đang đứng trong cõi linh giới tại Đài Loan. Trên bầu trời, một bán cầu đỏ như lớp màng mờ hiện ra, che phủ toàn bộ không gian. Không khí nặng nề, sợ hãi bao trùm. Ông chứng kiến xã hội Đài Loan ngày càng rạn nứt, mâu thuẫn chính trị leo thang, biểu tình bùng phát không ngừng, người dân mất niềm tin và đổ lỗi lẫn nhau. Trong lúc đó, làn sóng thâm nhập từ Trung Quốc như dòng nước ngầm mãnh liệt, gián điệp len lỏi vào các cơ quan công quyền, nền kinh tế bị thao túng, tin giả tràn lan, gây ra hỗn loạn và hoang mang trong dân chúng. Đúng vào thời điểm ấy, đội quân Trung Quốc đột ngột xuất hiện, nhanh như một cơn lốc, tiến thẳng vào Đài Loan với mục tiêu rõ ràng: chiếm lấy đầu não chính trị và quân sự. Họ tràn vào các tòa nhà chính phủ, nhanh chóng kiểm soát thủ tướng và nội các. Tiếng súng, tiếng hô hoán vang vọng khắp đêm đen. Brandon mô tả sự việc như một cái chớp mắt. Chỉ một khoảnh khắc, Đài Loan đã rơi vào tay Trung Quốc. Liệu cuộc tập kích này có dẫn đến một cuộc chiến quy mô toàn cầu? Brandon trả lời rằng ông không thấy viễn cảnh đó. Những gì ông nhìn thấy chỉ là việc lực lượng Trung Quốc tiếp quản chính quyền và thay thế bằng người của họ, nhanh gọn đến mức gần như không thể phản ứng. Người dân Đài Loan liệu có kháng cự? Trong hình ảnh mà Brandon hình dung, người dân dường như nhận ra sự chênh lệch về sức mạnh quá lớn, nên chỉ chống cự yếu ớt rồi nhanh chóng đầu hàng. Brandon cảm thấy vô cùng khó hiểu. Tại sao không có viện trợ? Vì sao Hoa Kỳ không xuất hiện? Và rồi trong cảnh tượng mơ hồ ấy, ông thấy nước Mỹ bị phủ bởi một lớp vật chất màu xám. Từ New Orleans kéo dài tới Canada, toàn bộ vùng đất phía đông như bị bao vây trong một lớp chất dày, nhầy nhụa như thạch màu tro. Hiện tại, nước Mỹ đang rơi vào trạng thái bối rối khi phải đối mặt với một loại chất xám bí ẩn xuất hiện trên lãnh thổ. Brandon cho biết, chính sự hiện diện kỳ lạ này đã khiến Mỹ bị kìm hãm, mất đi khả năng chủ động, và đúng vào thời điểm đó, Đảng Cộng sản Trung Quốc đã bất ngờ khởi động cuộc tấn công của mình. Nhưng chất xám đó rốt cuộc là gì? Brandon thừa nhận ông không thể xác định rõ, nhưng anh tin chắc rằng đó không phải là hậu quả từ phóng xạ hạt nhân. Thứ ông thấy giống như tro bụi, có thể là tàn tích của núi lửa, một loại thiên tai chưa từng được ghi nhận, hoặc cũng có thể chỉ là biểu hiện tượng trưng cho sự hỗn loạn lan tràn, khiến Mỹ bị sao nhãng nghiêm trọng. Theo suy đoán cá nhân, cảnh tượng mà Brandon chứng kiến có thể là kết quả từ những biến động địa chất khổng lồ, động đất và núi lửa bùng phát dữ dội trên phạm vi toàn cầu, tạo điều kiện cho Đảng Cộng sản Trung Quốc thừa cơ hành động và áp sát Đài Loan. Nếu đặt trong bối cảnh phân tích địa chính trị, lời tiên tri ấy mở ra một viễn cảnh đáng để suy ngẫm. Mối quan hệ Mỹ-Trung hiện đang ở mức căng thẳng tột độ, và Đài Loan từ lâu vẫn luôn là điểm nóng. Chừng nào Đảng Cộng sản Trung Quốc còn nắm quyền thì vấn đề Đài Loan vẫn sẽ là mối lo thường trực. Tham vọng thống nhất Đài Loan không phải là ý đồ riêng của Tập Cận Bình, mà đã được thai nghén từ thời Mao Trạch Đông. Từng thế hệ lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc đều coi đó là mục tiêu cốt lõi của họ. Dù Hoa Kỳ từng nhiều lần cam kết sẽ hỗ trợ Đài Loan, nhưng nếu chính nước Mỹ lâm vào đại họa như thiên tai tàn khốc hay khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng, thì khả năng ứng cứu chắc chắn sẽ bị bóp nghẹt. Chứng kiến điềm báo đầy u ám ấy, Brandon bắt đầu thành tâm cầu nguyện cho Đài Loan, cầu mong tai họa sẽ không xảy ra. Song song với đó, ông còn thấy một luồng sinh khí mới đang trỗi dậy từ Hàn Quốc và Nhật Bản. Một làn sóng phục hưng văn hóa, tinh thần đang dần hình thành tại châu Á, lan rộng với tốc độ không thể ngờ. Có lẽ những chấn động
thiên tai hay biến động quân sự ấy chính là khúc dạo đầu trong một cuộc đại thức tỉnh của dân tộc Á Đông. Liệu vận mệnh của Đài Loan có đúng như những gì Brandon tiên đoán? Liệu đây có phải là dấu hiệu cho một cuộc chuyển mình địa chính trị chưa từng có? Phải chăng chúng ta giống như Brandon cũng nên bắt đầu cầu nguyện cho vùng đất ấy, cầu nguyện cho tai ương không giáng xuống cho nhân loại, cho Đài Loan có thể đứng vững trước sự thâm nhập và xúi giục của Đảng Cộng sản Trung Quốc, cầu nguyện cho sự đoàn kết dân tộc và một tương lai yên bình, tươi sáng. Quý vị thân mến, chương trình hôm nay đến đây là kết thúc. Quý vị nghĩ sao về những lời tiên tri mới nhất của Brandon Biggs? Hãy bình luận bên dưới, chúng ta sẽ cùng thảo luận. Đừng quên đăng ký kênh, ấn like và chia sẻ cho những người bạn thân yêu của mình nhé. Sự tương tác của quý vị là nguồn động lực lớn nhất đối với chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã luôn theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.